Hãy tưởng tượng bạn bước ra đường, quay trái thấy một tấm biển quảng cáo với gương mặt rạng rỡ của một hoa hậu. Quay phải lại thấy một hoa hậu khác đang cắt băng khánh thành. Bật tivi lên, một hoa hậu đang làm MC. Lướt trên mạng xã hội thêm một hoa hậu mới đăng quang tối qua. Bật điện thoại lên lại thấy một hoa hậu đang livestream bán hàng. Chào mừng các bạn đến với Việt Nam, nơi mà danh hiệu hoa hậu dường như đã trở thành một phần của cuộc sống hàng ngày. Nhưng liệu đây có phải là ánh hào quang của nhan sắc và tài năng, hay chỉ là một cơn lạm phát danh hiệu khiến người ta phải chóng mặt? Vì sao Việt Nam đang lạm phát hoa hậu? Từ những thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đến những tỉnh lẻ, những cuộc thi sắc đẹp đã trở thành một phần không thể thiếu. Nhưng điều gì đang khiến những cuộc thi hoa hậu tại Việt Nam tăng đến mức chóng mặt, tăng đến mức lạm phát? Và so với những cường quốc sắc đẹp như là Mỹ, Venezuela, Philippines, Pháp hay là Colombia thì Việt Nam đang đứng ở đâu? Những năm gần đây, Việt Nam ghi nhận khoảng trên dưới 35 cuộc thi hoa hậu quy mô quốc gia, một con số ấn tượng so với những năm trước đó. Từ Hoa hậu Việt Nam, Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam, Hoa hậu Thế giới Việt Nam đến những cuộc thi như là Hoa hậu Du lịch Việt Nam, Hoa hậu Biển đảo hay là Hoa hậu Quốc dân. Danh sách các cuộc thi dường như là không có điểm dừng. Nói tóm lại, bất kỳ một lĩnh vực gì thì đều có hoa hậu của nó. Trong khi đó, những nước như là Mỹ, Venezuela hay là Philippines cũng nổi tiếng với nhan sắc và những cuộc thi sôi động. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá câu chuyện này. Năm 2025, dự kiến có khoảng 36 cuộc thi hoa hậu được cấp phép trên toàn quốc, tăng so với những năm trước. Trong số này, khoảng gần một nửa cuộc thi thuộc nhóm lớn như Hoa hậu Việt Nam, Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam, Hoa hậu Thế giới Việt Nam. Trong khi những cuộc thi còn lại gồm những sự kiện quy mô nhỏ hơn như Hoa hậu Quý bà Việt Nam, Hoa hậu Doanh nhân Việt Nam, Hoa hậu Môi trường Việt Nam. Những tỉnh, những địa phương cũng tích cực tổ chức các cuộc thi để quảng bá du lịch và văn hóa. Ví dụ như là Hoa hậu Quốc dân Việt Nam 2025 tại Bình Thuận đã thu hút 50.000 du khách, mang lại doanh thu ước tính 150 tỷ đồng cho địa phương. Như vậy, với khoảng trên dưới 35 cuộc thi thì mỗi năm Việt Nam ta sẽ có 150 danh hiệu từ Hoa hậu, Á hậu và Hoa khôi sẽ được trao. Trung bình mỗi cuộc thi phải từ 3 cho đến 5 danh hiệu. Tổng cộng sẽ có khoảng 2.500 thí sinh tham gia những cuộc thi này. Với một số cuộc thi lớn như Hoa hậu Việt Nam thì nó sẽ thu hút khoảng 500 thí sinh ở vòng sơ khảo. Trong khi những cuộc thi nhỏ hơn như Hoa hậu Môi trường thì cũng có khoảng từ 50 cho đến 100 thí sinh tham dự. Doanh thu từ những cuộc thi này cũng là một con số đáng chú ý. Một cuộc thi Hoa hậu trung bình tạo ra từ 5 đến 10 tỷ đồng cho nhà tài trợ như là bán vé và hợp đồng quảng cáo. Riêng Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2025 ước tính mang về 30 tỷ đồng với sự tham gia của những thương hiệu lớn như mỹ phẩm, thời trang và du lịch. Với những danh hiệu này thì Việt Nam cũng ghi dấu ấn trên đấu trường quốc tế. Chúng ta duy trì vị trí trong top 10 của bảng xếp hạng những người đẹp, bảng xếp hạng của Hoa hậu được gọi là Global Beauty 2025. Để hiểu rõ hơn vị trí của Việt Nam, hãy so sánh với những quốc gia nổi bật trong lĩnh vực sắc đẹp như là Mỹ, Venezuela, Philippines, Pháp hay là Colombia. Mỹ là một trong những quốc gia dẫn đầu về số lượng các cuộc thi sắc đẹp và thành tựu quốc tế. Năm 2025, Mỹ tổ chức khoảng 25 cuộc thi sắc đẹp quy mô quốc gia, tức là vẫn kém Việt Nam. Tổng cộng khoảng 100 danh hiệu được trao với hơn 3.000 thí sinh tham gia tại nước Mỹ. Trên đấu trường quốc tế, Mỹ đang dẫn đầu với 9 danh hiệu Miss Universal, 3 Miss World, 3 Miss International, tổng cộng 15 danh hiệu trong nhóm Big Four. Big Four ở đây gồm có Miss Universal, Miss World, Miss International và Miss Earth. Trong bảng xếp hạng Global Beauty, Mỹ đứng thứ 3 nhờ vào những chiến thắng tại Miss Earth 2024 và top 5 Miss Universal 2024. Mỹ cũng hưởng lợi từ việc là nước chủ nhà của rất nhiều sự kiện, tạo điều kiện thuận lợi cho những thí sinh của nước Mỹ tham gia. Doanh thu từ những cuộc thi sắc đẹp ở Mỹ là một con số khổng lồ. Miss USA 2025 được ước tính mang về khoảng 50 triệu đô la từ quảng cáo, truyền hình và tài trợ. Các cuộc thi ở Mỹ thường gắn liền với các hoạt động từ thiện, ví dụ như là Miss America tuyên góp được khoảng 10 triệu đô cho giáo dục và y tế trong năm nay. Còn Venezuela được coi là cường quốc sắc đẹp với số lượng danh hiệu Big Four cũng thuộc hàng cao nhất thế giới. Nhưng mà số lượng cuộc thi Hoa hậu trong một năm của họ thì cũng chỉ bằng 2/3, thậm chí là chưa đầy 2/3 của Việt Nam, với khoảng 80 danh hiệu được trao và khoảng 2.000 thí sinh tham gia. Venezuela trong lịch sử có tổng cộng 24 danh hiệu Big Four dẫn đầu thế giới. Và trong bảng xếp hạng Hoa hậu Thế giới 2025, Venezuela đang đứng thứ 2 nhờ vào những chiến thắng trong các năm trước.
Văn hóa sắc đẹp ở Venezuela được hỗ trợ mạnh mẽ bởi các học viện đào tạo, nơi thí sinh được huấn luyện chuyên sâu về catwalk, ứng xử và ngoại hình. Doanh thu từ các cuộc thi ở Venezuela đạt khoảng 20 triệu đô la Mỹ. Đó là con số hàng năm với Miss Venezuela, là sự kiện truyền hình có tỷ lệ người xem cao nhất, thu hút 70% dân số của quốc gia này. Cũng ở khu vực Đông Nam Á chúng ta có Philippines. Philippines là một cường quốc sắc đẹp với văn hóa cuồng nhiệt không kém. Năm 2025, Philippines tổ chức khoảng 30 cuộc thi sắc đẹp quốc gia, ít hơn Việt Nam vài cuộc thi, trong khi dân số Việt Nam và dân số Philippines thì có thể nói là gần tương đồng nhau. Dân số Philippines lớn hơn một chút. Tổng cộng khoảng 120 danh hiệu được trao với khoảng hơn 2.500 thí sinh tham gia. Philippines có tổng cộng 15 danh hiệu Big Four từ xưa cho đến giờ, tức là ngang ngửa với Mỹ. Và Philippines cũng là một trong những quốc gia luôn được xếp hạng cao ở bảng xếp hạng của các cuộc thi Hoa hậu. Họ nổi bật với chuỗi chiến thắng liên tiếp từ năm 2013 đến năm 2018, trở thành quốc gia duy nhất thắng ít nhất một danh hiệu Big Four trong 6 năm liên tục. Các cuộc thi ở Philippines mang lại doanh thu khoảng 30 triệu đô la Mỹ mỗi năm. Với cuộc thi danh giá nhất sẽ thu hút hàng triệu khán giả qua truyền hình và mạng xã hội. Hoa hậu Philippines thường trở thành đại sứ thương hiệu, ký hợp đồng quảng cáo trị giá từ 5 cho đến 10 triệu đô sau khi đăng quang. Ở châu Âu, Pháp có truyền thống sắc đẹp lâu đời nhưng không tổ chức nhiều cuộc thi như các quốc gia trên thế giới. Số lượng cuộc thi hàng năm của Pháp chỉ bằng khoảng chưa đầy 1/3 so với Việt Nam. Như vậy là họ sẽ chỉ trao khoảng 50 danh hiệu và khoảng 1.000 thí sinh tham dự. Hoa hậu nước Pháp là cuộc thi danh giá nhất, thu hút khoảng 8 triệu khán giả truyền hình và mang lại doanh thu khoảng 15 triệu euro. Những cuộc thi ở Pháp thì nhấn mạnh vào sự tinh tế và trí tuệ, với các thí sinh thường được đào tạo về văn hóa và ngoại ngữ. Tuy nhiên, số lượng cuộc thi hạn chế khiến Pháp không thể sánh ngang với những quốc gia như là Venezuela hay Philippines. Nhìn vào các quốc gia để thấy, Việt Nam chúng ta tổ chức rất nhiều những cuộc thi Hoa hậu và tổ chức nhiều hơn rất nhiều những quốc gia khác. Tại Việt Nam, các cuộc thi Hoa hậu đóng vai trò quan trọng trong việc quảng bá văn hóa và du lịch. Nếu mà nhìn vào những điều tích cực thì có thể thấy các cuộc thi Hoa hậu Việt Nam thường gắn liền với những dự án nhân ái. Đó là một nét tích cực của những cuộc thi này. Còn với những thí sinh tham gia cuộc thi và sau đó đăng quang hoặc có danh hiệu thì sao? Ước chừng khoảng 75% Hoa hậu và Á hậu từ những cuộc thi lớn trong giai đoạn từ 2020 đến 2025 đã có sự nghiệp trong truyền thông, thời trang hoặc kinh doanh. Con số này ở những quốc gia khác cũng là rất cao. Ở Philippines người ta thống kê được rằng con số này là khoảng 85%, tức là cao hơn Việt Nam khoảng 10%. Nhiều Hoa hậu trở thành những ngôi sao truyền hình hoặc KOL. Venezuela thì có đến 90% Hoa hậu ký hợp đồng quốc tế, trong khi Mỹ và Colombia có lần lượt là 80 và 70%. Pháp thì có tỷ lệ thấp hơn, khoảng 60% do thị trường giải trí ít tập trung vào Hoa hậu. Và các Hoa hậu ở Việt Nam thường thì chúng ta thấy sau khi đăng quang thì họ sẽ rất nổi bật, kiếm được nhiều tiền. Một số người chuyển sang lấn sân sang những lĩnh vực khác, có người là MC, có người làm diễn viên truyền hình, có người thì bán hàng online. Rõ ràng, các cuộc thi Hoa hậu tại Việt Nam không chỉ là sàn diễn nhan sắc mà còn là công cụ để quảng bá văn hóa, thúc đẩy du lịch, tạo cơ hội cho những người phụ nữ trẻ tuổi. So với các quốc gia khác, Việt Nam có tốc độ tăng trưởng những cuộc thi với số lượng nhanh nhất, nhưng cũng đối mặt với rất nhiều những vấn đề, từ việc duy trì chất lượng đến việc duy trì uy tín cho các danh hiệu. Trong bức tranh toàn cầu, Việt Nam đang vươn lên, nhưng vươn lên về mặt số lượng, còn vươn lên về mặt chất lượng thì chưa chắc. Việt Nam vẫn đang lạm phát Hoa hậu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.